ra chỗ market. Thì mình sẽ tần nhau luôn. Mình không nghĩ là nó có cái gì khác đâu. Ngoài việc là chúng ta xem được hết mấy cái từ cái đây đến hết bản demo. My lord, the Frosty army advances on us as we speak. A missive has arrived from Lord Gustadolf. It says they will stand down on the condition that we surrender Prince Roland to them at Bọn once. chúng sẽ không tấn công ở đây nếu mà chúng ta đầu hàng cho hoàng tử Roland. We've not much time before they're on our doorstep, my lord. Word has it that General Avlora herself had. Ui vãi đái, cái con kia nó dẫn đại quân đến đây à? Sao đánh? Gustadolf's not taking any chances. Mẹ con này cầm kiếm cái nào vào để nó múa mấy đường rồi chết hết cả team. Summon the War Council at once. We must take swift action. Tôi con mẹ này. Gì? War Council. Bàn bạc, tính toán, âm mưu. You cannot be serious about this. It's all right, Frederica. Please continue, Benedict. Thank you. Once more, I would ask you plainly. Do we or don't we relinquish Prince Roland? No. Làm sao mà đưa thằng này được à? Điên à? I say we refuse. We owe Sir Maxwell that much. Precisely. Sir Maxwell entrusted us with keeping His Highness safe, and we accepted. Bọn ấy ăn mẹ mày bổng lộc của nhà vua, bây giờ lại phản bội. There's no place in the realm more sheltered by the terrain than this castle. He is safer here than anywhere. And cả bồ lãng. If the Archduke were to march on us with an army as great as the one that took the crown city, or, heaven forbid, a greater one, the natural fortifications of this land would work against us. Our shelter would become our jail. So you propose that we just abandon him? That we sacrifice his life for our own protection? Better my life than any of yours. This is my battle. I would not see the blood of my friends spilt in my name. Muốn sẵn sàng hy sinh bản thân để cứu người bạn chúng ta. Người bạn. See, Your Highness, that's where you're wrong. House Wolfort's the sword and shield of the crown. You go to battle, we go with you. So it's always Trung thành vẫy nhà ấy. Enough! I will leave before I see your domain ravaged by fighting. It is the only way. Surely you see this, yes? I refuse to believe sacrificing any of us is the correct path. My lord, we cannot allow war to come to the Wolfort domain. Your highest priority must be to your loyal subjects. Nên mình phải chọn. Oh yes. No, oh no. You would have me render a distant here now. There is a case to be made of either course of action. You would have me render a decision here and now? As the master of this domain, you and no other must decide how we proceed. Ông này sẽ bảo là mình phải quyết định. Nghe thủ lĩnh. I understand that. Prepare the scale of conviction. Prepare the scales of conviction. I would hear everyone's thoughts on the matter. Nói chung là đây là một cái đoạn ở trong cái Nintendo Direct ấy, là chúng ta có một số cái sự lựa chọn. Nhưng không biết là có phải là có lựa chọn là giao thằng Roland không? Này là vẫn tiếp tục câu chuyện, chưa thấy đấm nhau thì mà nói chuyện nhiều thế. Sereno and his retinue discuss the best path forward. Mình không biết là cái cân là như nào. Nó là có cái cân nhưng mà nó không biết là nó không chỉ cho mình là có cái đường là có cái hướng này, hướng lựa chọn này.
I will give the signal when it is time to cast your vote. I ask each of you to weigh the matter carefully till then. Very well, my lord. Very well. To our own councils we go. The head are defined but compelling argument. Change some mind. I will need more information. Perhaps I should ask around town. Ui, để nó ra ngoài hỏi đấy. Yes, I would hear the wisdom of my people. Đi hỏi người dân xem là quyết định như nào. Understood, my lord. The path of story will be determined by the consensus of the party. Nên là chúng ta vẫn có lựa chọn là giao nộp cái thằng Roland này. Là chúng ta phải bảo vệ Roland. We must protect the Roland at all costs. Before voting comment, you may speak to the other to persuade them to change their mind. Nên là cái này là sẽ bầu, có phiếu bầu. The path of story will be determined by consensus of the party. Bây giờ là lãnh đạo nhưng mà vẫn phải hỏi phiếu bầu. Hand over the green Roland and avoid conflict. Shape of the area for army and protect green Roland. Nên là nó sẽ có một số cái nhân vật là chúng ta phải nói chuyện và chúng ta thuyết phục lại. Là ngay cả cái thằng Roland kia nó cũng muốn giao nộp bản thân nó. Nên là đây là cái phần mà chúng ta có thể đi nói chuyện. No, ready to the chamber, Lord. Đây là cái gì? Nên là B chúng ta phải đi tìm thông tin để thuyết phục một số cái người. Để chúng ta nên nếu mà mặc định là sẽ phải giao nộp thằng Roland dựa vào 4 cái phiếu bầu. Có cái ông kia là chưa quyết định, cái thằng cầm khiên ấy. Nó chả thấy con mẹ này, chẳng thấy ai này. 100 lại vào nhà tôi lấy tiền, rất là hay. If the tale had to be the secret trap, it had to say what it might mean for us. But what got to our own? Nên là chúng ta có cái Wolf Fox Secret Weapon. Cái này có nhiều yếu tố hay phết. Để thử nói chuyện mấy cái thằng lính. Roland. Nên là cái thao ở chỗ này. Is it true? I think to think the bounty on Prince Roland had. Cậu ấy lúc nào cũng là người bạn của chúng ta. It say that he would be delivered alive. I wait that they have no plan. I should let the other know of this. A bounty on the prince. Có tiền là trong nhà này nó chả có cái mẹ gì. Tại sao mình vào đây làm cái gì? The event of New Age Harmony. Nên là vừa hết chiến tranh ra lại bây giờ thằng bọn kia nó lại giở trò nó tẩn nhau tiếp.
Mình không nhớ được ở trong cái bản demo này nhỉ. Để trước khi mình quyết định ấy. Bây giờ là để mà ra được cái quyết định là mình sẽ phải thuyết phục bao nhiêu nhỉ? Ít nhất là hai người. Thì chúng ta sẽ có bao nhiêu? Tổng số là 7 phiếu bầu. Nên là mình sẽ cần 4 trên 7. Chúng ta sẽ cần 2 cái nữa. Là thành được phiếu đa số đấy. Trên thực tế thì mình là thủ lĩnh ở cái chỗ này thì cần chó thì phải thuyết phục ở đấy nha. Kiểu là phải thuyết phục để cho nó kiểu tâm phục khẩu phục ấy. Nhưng mà cơ bản là cái thằng Roland kia nó cũng tự nộp mạng cơ. Này, rất là hay. The damn spear we see to that. Sir Maxwell laid down his life so we might see the other day. You learn about the damn spear sacrifice. Này thì có gì đâu biết rồi, này chết rồi mà. Lúc lại thấy cái mặt nạ gì ấy. If the Crown City truly fallen, what money is this? Mother not herself today, something scary happened. Chung là có một số cái thông tin nhưng mà mình không biết là cái này nó có đủ để thuyết phục cái bọn kia không. Nên là chúng ta có cái secret weapon này, sao cái gì nhỉ? Cái Sir Maxwell Certify này. Sao cái gì nhỉ? A bounty on the print này. Chắc là mình nghĩ là đủ đấy. Nên đoạn demo này nó chỉ cho mình một số cái thôi. Nó không có nhiều đấy. Để chúng ta biết được cái gameplay chính ấy. Nên là mình nghĩ là mình có đủ rồi. Unit detail này. Đây này, con này là bây giờ sống lại này, Anna này, chắc là mẹ nhân vật quan trọng này. Đây là bắn cung này. Chúng ta có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ấy, 9 nhân vật. Serenoa. Tên như con gái. Cái nó không có chỗ nhớ nhá. Nhưng mà cái system mình có nhớ. À vẫn còn xếp đấy. Yeah, budget. Là demo version này, level 9 này. Return to the cultural chamber, my lord. Yes. Để thuyết phục hai thành phần nữa. Aye, lad. I'm no fool, my lord. We stand at a good chance again. A frost army at the anchor in the castle wall. Có nghĩa là ông này ông biết thực lực là mình không thể chống lại được quân, nhưng mà chúng ta không thể từ bỏ được hoàng tử Roland. Persuade. Nó sẽ bấm X. Và đáp này. We must protect Roland at all costs. That leave us. Này có một cái hội thoại này. Sir Maxwell. You're onto something. Consider this. Short to my throat, I reckon we are outmaneuvered. There must be a winning strategy. What you keeping the people from harm? Have you given any thought about that? They are my responsibility, and I shall protect them.
tough spot we're in. I'm no closer to answer, but at least I know where you're at. And your hurt lie. Hay là ông này vẫn chưa quyết định à? Undecisive. Nên là cái thằng này nó có vẻ nó thuyết phục về cái ý kiến của mình rồi này. Nhưng mà bây giờ là nó chưa bầu nên là mình không biết là là tí nữa thằng này nó sẽ vô để làm gì. Là con nào nhỉ? Persuade Anna. We must protect Roland at all costs. Surrender Roland is on the way to protect Demis. We cannot yield to enemy. To the enemy every demand. The battle is not yet lost. Perhaps. And you have planned to which I am not privy very well. However. Ủa? Dễ đấy. Ôi chỉ như này là xong đấy á? Mình sẽ là thuyết phục cái thằng khó nhất là cái thằng quân sư này. Mình có thể thuyết phục con này. Cái bọn này thì không phải thuyết phục. Bọn này nó mặc định là... À đó, con này vẫn thuyết phục chứ. What do you need? Persuade. I do not take you for a fool. Bounty. They will see us at the Norbert Palm if we surrender. Roland. Bởi vì chúng ta có cái thông tin. I don't know. But find the weakness. Well... We must be true in the time like this. Pray continue. I would hurt your thought in more detail. Nên là chúng ta có cái thông tin là Wolf of Secret Plan. Okay. Anh đã có kế hoạch rồi. Hoặc là chúng ta có thể làm nhảm hai cái này. Kiểu thuyết phục bằng lời nói này. Nghe có vẻ nó không được thuyết phục lắm ấy. Có thể là chúng ta sẽ giành chiến thắng nhưng mà chúng ta... Có thể là chúng ta sẽ không giành chiến thắng nhưng mà chúng ta sẽ chết mà không... À đâu, là chúng ta sẽ không chết mà không phải tẩn nhau ấy. Là có nghĩa là chúng ta sẽ sống mãi với nó ấy. Nhưng mà cái số 3 này nghe về hợp lý hơn. Là bình tĩnh, anh có kế hoạch mẹ vãi. Rồi hidden divide may give us the upper hand. Yes. Nè, mình thuyết phục được thêm mấy con tóc xù xù này. Nè, nó sẽ kéo sang cái mục mà undecisive. Ông này là mình nói rồi. Show me someone who say easy answer. Persuade. Thằng quân sư nhà mình thì muốn nộp ông vua, mẹ vãi. Nếu mà mình nộp cái thằng hoàng tử thì khác thì cái thằng bọn kia. Cái bọn hau khác. Whoop Fox Secret Weapon. The Town Secret Weapon. Interesting indeed. Forgive me, nothing I have heard has shaken my conviction. Roland must leave. As the Lord, my duty is to how woof a bubble. However, thought we presume that I have correctly deducted that you agree with His Highness thinking. I am decided. Okay, Benedict is deep in thought. Thì là vẫn đang suy nghĩ thay vì là đã quyết định trước rồi hả? Cái này là con này nó quyết định rồi. Con này là đệ của thằng kia mà.
Nhưng mình chỉ phải thuyết phục thằng này thôi. Persuade. Serenoa. I will not allow my life to be weighed against those or people. Don't be a sacrifice. À này, mình phải làm. Thế mày định vứt bỏ tính mạng mày khi mà cái thằng Maxwell kia nó hy sinh à? Have you forgot Maxwell dying word? Certainly. I wet your word more heavily than the moon. I know that what it dry. However, who force secret weapon? They away which we might still overcome our foe. I wonder. Thế rồi đây nó cũng chắc là đây cái lựa chọn đầu tiên này nó cũng đơn giản này. I can no longer decide what is right or wrong. Nên là tôi sẽ không biết là cái nào đúng và sai nữa. Nên là tôi sẽ quyết định cái số phận vào tay cậu. Kinh quá nhỉ. Mình đã thuyết phục được hết tất cả người này. Nó là undecisive. Bây giờ sẽ vào cái mục mà voting ấy. Nên là mình khả năng là cái ông quân sư này vẫn sẽ nộp thằng này. Nhưng mà một số thành phần như ông này với thằng đứng ở sau này, Anna, từ giờ mình sẽ có về chỗ nhớ này. Nên là mình tưởng là nó không có chỗ nhớ nhưng mà hóa ra nó vẫn có chỗ nhớ ấy. Rất hay. Nên cái bản demo này dài phết này cũng rất là hay đấy. Bầu cử theo kiểu như là mẹ dân chủ. It is time to cast our votes. Do we surrender Prince Roland in accordance with its frosty man? Or do we fight for his freedom? Đây là mình phải chọn chứ. We must protect Roland at all costs. Approach the scales of I conviction. bid you approach the scale of conviction. Mình là bầu chưa? I believe in you. I believe I can decide this matter with confidence. Này là con vợ lần này. So, I agree. You have my vote. Do not make me regret. You won me over. I cast my lot with the young master. Phần lớn là bọn này nó sẽ đồng ý với cả cái quyết định của mình. Mình đoán đấy. Ngoài cái thằng quân sư. The scales of conviction will illuminate the path we've chosen. Say of the air force, I mean. Ôi, thằng quân sư nó vẫn đi theo của mình á, ngon đấy à? The way forward is decided. Our path is decided. We surrender Roland to no one. Kinh quá nhỉ. Được. Sống mái với bọn kia. The judgment is made. The scales tip, and our path is chosen. We must steel ourselves for the battle that lies ahead. Very well. Very well. Then I will do all in my power to see that it proves the right one. I fight with you, my friend. Prepare the defenses. We will hold our own against the army of Esfrost. Nên là đúng là cái thằng Roland không được bỏ phiếu nhỉ? Mình quyết định về số phận của nó mà. Nên là ông này ông cũng tự bỏ phiếu, ông người muốn thoát. Rất là hay.
After consulting the scales and reaching a consensus, House Wolfort resolved to shelter Prince Roland. Not long after, they find themselves besieged by an elite subset of Esfrost's forces. Cái quan trọng là làm sao mà sống được với bọn này này. Ui rồi, 3 cánh quân được tấn công. Commanding the duchy's armies is none other than General Avlora, a deadly warrior who claimed the lives of Prince Franny and Sir Maxwell with her own hands. Không phải nhà. Tuyết đỉnh kiếm đấy. Kingdom Grandbrook. Pardon the intrusion, Your Grace. A raven's arrived from House Wolfort. Concerning Prince Roland, no doubt. Chúng tôi sẽ không đầu hàng. So they refuse to relinquish How him to intriguing. us. How intriguing. They will remain loyal to the royal family even if it means their demise. Được. Anh thích cái sự lựa chọn của chú. Very well. Send a raven to General Avlora. Thế thằng này nó gửi quạ đến cho cái con Avora để tấn công. Tell her to make for the Wolfort domain at once, and that she is to return with the prince, or not at all. Kinh quá nhỉ. Yes, Your Grace. Nếu mà không mang thằng hoàng tử về thì đừng quẹ đây. Ở đó, một là mang vào hoàng tử quẹ đây hoặc là tiêu diệt hết cả lũ bọn này. Cướp hết, giết hết. Nên là cái này nó không phải giống như kiểu Family House trên dưới là mình nghĩ là nó là một cái hướng chơi mà nó là có một số cái nhánh ấy, hoặc là ở đây là nó sẽ có 2 cái nhánh chính ấy. Là chúng ta nộp mạng của cái thằng này cho cái hội này, hoặc là không nộp ấy. Hoặc là sống mái với cái bọn chó này, một phản bội. Lại tin tức. Tin tức này là ảnh hưởng đến cái đồng minh này. Kingdom of Grand Territory Dimension. Cái này là cái nhà khác này, 3 nhà. Thằng này nó có biết tin là bọn này nó sẽ không đầu hàng hoàng tử. Kiểu cái thằng này nó sẽ kiểu là giống như là gió chiều nào nó thổi đi chiều đấy ấy. Cái đó là gió chiều nào là đi bay chiều đấy. Tidings from Whitehall, my lord. House Wolfort shelters Prince Roland within their domain and refuses to acquiesce to Esfrost's demands. Esfrost's demand. Kinh quá nhỉ. What's this? The fool. Those fools would stand in defiance against the duchy. The duchy. The Archduke's forces move against the Wolforts as we speak. They intend to capture Prince Roland and bring down House Wolfort in one fell swoop. Nó sẽ dọn cái bọn nhà Wolfort này. Anh lại âm mưu tiếp. Mình thì sao? House Wolfort is strong, but not strong enough for a full-on attack from the duchy's forces. And yes, they're already the chief. There is always the chance, however slim, that they will prevail. Best wait. Đấy, biết ngay là cái thằng này. Best wait and see how the situation. Tốt nhất là cứ ngồi đợi xem chuyện sẽ xảy ra. Yes, there is no need to rush into anything. Ngay cái thằng này. We must consider carefully what will afford us the best chance of survival. Quan trọng để sống sót, chứ không phải là trung thành ấy gì. Kể là mấy cái thằng này là rẻ rách nhất này. Continue to keep your eye on the other domains. I must know of any movement among the Wolforts and the Fox, no matter how inconsequential. Yes, my lord. Yes, my lord. Ăn bổng lộc của nhà vua nhưng mà lúc cần thì chả đâu. Đã có ý định làm phản thêm. Nhưng mà cái ông già kia là khả năng là ông sẽ kiểu là gia nhập cái team của mình. Cái thằng này thì vô dụng thì không làm gì. Nhưng mình sẽ xem cái này. Falky à? Nên là nó có rất là nhiều cái nhân vật đấy, nó nói về cái cục diện của trận chiến ấy, là cái gì này.
You are aware that Prince Roland fled to the Wolford domain after the Crown City fell. Esfrost demanded that His Highness be relinquished to their custody immediately. We have just received word that Wolford refused. Được, anh thích ấy. A most admirable display of loyalty to Glenbrook's royal family if ever I have seen one. Sự cái gì nhỉ? Sự thể hiện là đáng tự hào nhất về lòng trung thành với Glenbrook, hoàng gia Glenbrook nhất mà tôi đã từng thấy. And they are not the only ones who shall remain true. In the name of King Regna, House Fox too will take up arms against those Esfrosty bastards. Xong này cũng tham dự. For we are one of the 3 high houses of Glenbrook. We will live up to that name and fight for our homeland with our lives. Được. Yeah. Yeah. May your shields be strong and your swords strike true, my countrymen. My countrymen. For Glenbrook. Được. Nên là nếu mà mình lựa chọn là nộp cho thằng Roland là cái thằng là cái nhà kia là nó sẽ sướng ấy. Nó chắc là nó sẽ tham dự vào cái trận đánh ấy. Với cả cái ông kiểu là cái ông già này. Mẹ bọn khốn nạn này. Đây là General Fallon. Nên là khả năng nếu mà cái trò này ra là mình cũng chơi cái trò này. Trò này về cái câu chuyện cũng tương đối hay nhỉ. Không tệ một tí nào. So they would rather die than bend the knee? Wolfort truly is a house of fools. How a fool. At least Avlora will have the chance to prove herself on the battlefield. That's why we took her in, no? She'll prove useful yet. For her own sake, I would hope so. Once we bring down the highest of the 3 high houses, what do you suppose will become of the other 2? I should think the answer obvious, dear sister. The cowardly Tellures will be at our beck and call. The Falks, too stubbornly loyal for their own good, will not. House Falks presides over bountiful lands. Now, do you suppose brother will pass up the chance to claim such a tantalizing prize? Bọn này là cái em của thằng kia, thằng ạt đúc. Chỉ đợi để lấy được phần sau cái cuộc chiến ấy. Indeed not, brother dear. Nên là đây là nó sẽ có tầm bao nhiêu 3 anh chị em trong cái nhà này. Để lấy phần cái bọn hao kìa. Là bọn này nó chết là nó sẽ nhảy vào nó chiếm đất. Có vẻ căng đấy. Và cuối cùng là chúng ta có cái hội thoại gì này. Ở trang Diminer con này. To Serenoa company with the Crown City. Cái này là nghe được tin dữ. Này là kiểu như là nó có rất là nhiều cái câu chuyện trước khi chúng ta đánh trận, thay vì như ở mấy cái trò Fire Emblem hồi xưa. Kiểu chỉ nói chuyện một tí mà đánh nhau, đánh trận liên tục. So you're looking to pledge your service to us, eh? Này như kiểu là 60% cốt truyện, 40% đấm nhau ấy. Something happened to drive you our way? I'm afraid so. Hoặc là 70% nói chuyện, 30% là đánh nhau. Sorry, stop before the solid before attack on the White Castle. Why have you brought me all the way to this place? Whatever it is you wish to speak about, I should hope it is important. I am a busy man. It is indeed. It concerns the Grand Norzellian mining venture. Pardon me if I'm being presumptuous, but I came across a most curious thing when I was reviewing the particulars of the arrangement the other day. There were documents that I did not recall having seen before. Specifically, documents pertaining to the compensation of the workers contracted to transport the iron out of the mine.
Này là có cái vấn đề là bọn thợ mỏ là nó lấy trộm sắt được ra ngoài. Is that so? Tổ trưởng. Following the paper trail, I could not help but notice that a not insignificant amount of coin had made its way through paths most circuitous and befuddling into your hands. Là cái tiền bán ấy ra nó sẽ chảy vào tay thằng này. Something easily overlooked at a glance, but my eyes are sharper than most. Mày chuẩn bị chết. No doubt you have a logical explanation for this. Thằng này nó sẽ đối chất trực tiếp với cái thằng này. I haven't need to explain. Even if I were guilty of whatever it is you have the gall to accuse me of, there is not you can do about it. All that I have done with Prince Franny's full backing. Ủa, Prince Franny á? Hoàng tử Franny á? What the F? You would claim that His Highness is complicit in this? Mày bảo là hoàng tử mà lại tham dự ở vụ này. The high and mighty are always scratching each other's backs. Everyone knows that. Thằng này bức bịa chuyện. Everyone, it would seem, but you. Thằng nghe về Fanny chết mẹ rồi mà. Nhưng mà cái thời điểm này là nói thằng này nó chưa chết. To think the crown prince would be party to such corruption. Has our kingdom truly sunk so low? Bullshit. It would fall on your head should word of this get out. Considering the nature of the crime, I shudder to think of the punishment. Luckily for you, I've every intention of keeping this matter between us, so long as you don't go running your mouth. Why, I'll even toss in some coin to sweeten the deal. Định đút lót cho thằng này. Shut the F. A fair enough bargain, wouldn't you say? Có vẻ như thương vụ làm ăn hợp lý ấy. Coin. Này đang thất vọng. I spit on your coin. Ta nhổ vào cái đồng của mày. Kính mãi trình kính. I will not remain silent. I cannot. I will root out the rot of corruption that plagues our realm, no matter what it may Tao cost. ra cái tao xỉ hết cái vụ này cho mày. You stubborn, self-righteous fool. I'd hoped to settle this as reasonable adults, but it would seem that. Tao định xử cái vụ này như những người lớn ấy. Những người lớn nó biết điều, nhưng mà có vẻ như là nó sẽ làm cái gì đấy. Sound the alarm! The kingdom is under attack! As frost strikes! À, cái này hình như là vẫn trong cái phạm vi của Ruinbrook. What's this? Patriot. Để nó lấy lại cái tài liệu. Nó chạy ra nó xì cho cái thằng hoàng tử. Needless to say, the circumstances make my return to the Crown City impossible. Pray allow me to be of service here. Ah, now it's coming back to me. You were Sir Maxwell's second in command during the tourney, weren't you? You didn't stand out much, but you held your own well enough. I reckon we could find use for him yet. Very well then. Be welcome among Erador. Erador, see that our new friend gets settled in. Thank you, my lord. Thank you, my lord. You have my word that I will serve you well. Này nó sẽ gia nhập với quân đội mình. Nên nếu mà chúng ta lựa chọn là nộp cho cái thằng hoàng tử, hay là thằng này nó sẽ té ra chỗ khác. Align Julio, inspired by your deeply held conviction. Nên đây là kết quả là việc là mình giúp cái thằng kia là thằng này nó đi theo mình. And your ally additional TP. Theo đồng minh nên là có thể điều khiển được. Còn cái ông kia thì không biết là còn tham dự trận chiến không? Cái ông Fauki ấy thì đấy. Nếu mà kể cả tham dự thì chắc là vẫn chỉ là kiểu là đồng minh đứng ngoài ấy. Đồng minh gọi là đồng minh thứ ba ấy. Mà chắc chắn mình không điều khiển được. Thằng này là cái thằng Roland à?
À đâu, cái con này con chim à? Nó cưỡi chim rồi. Assembly Hall. Avlora? Are you certain? Yes. We are surrounded by the Archduke's main forces, led by General Avlora herself. She killed my brother and my master. I must avenge them. Thằng này là đệ của ông Even if kìa. it means my life. Bình tĩnh. Your Highness, your life is far too important to so blithely throw away. Chester. I know that, and yet... Facing the Asfrosti forces head-on is a fool's errand. They will drive us back with ease. Let us consider another strategy. As a matter of fact, there is more to this town than meets the eye. It is a secret which, under normal circumstances, would be divulged to a new lord only after their succession is made official. But desperate times... Nên là cái bí mật này là bình thường là chỉ được chi truyền lại cho cái thủ lĩnh ở đây một cách chính thức, nhưng mà thời điểm này... I sent a man just now to make preparations. Come with me. We haven't much time. Nên là bọn này có vũ khí bí mật. Bom nguyên tử. Acerinoa and his band prepare to meet the Air Frosty in Lipo Grave Pression. Cái này vẫn là nói chuyện thôi. Nên là về cái mục mà nói chuyện, đúng là game này mình nghĩ là 60% nói chuyện, 40% đánh nhau. Nên cái phần nói chuyện là tương đối là nhiều rồi đấy. Mình không nghĩ là nó nhiều như cái trò Family House, nhưng mà nó cũng là một phần lớn của game đấy, không phải là ít một tí nào đâu. I would hear more of your plan, Master Benedict. They say Castle Wolford was built into a mountainside. Am I to believe there are yet more secrets concealed in its construction? Thế là cái lâu đài Wolford này là nó được xây trên cái núi, sườn núi, và có giấu một số cái gì bí mật. Just so. As it happens, a contrivance of sorts was installed in the town to be used only in cases of dire contrivance. What manner of contrivance? I've never heard such a thing. Mày biết gì? You wouldn't ông Roland thì tao biết. The information is divulged only to the lord of the house and his closest advisors. It is a secret, one that embodies this town's true worth. Nên là cái này là cái vũ khí bí mật, chỉ được truyền lại cho cái người kế vị của cái nhà này và quân sư gần nhất. Đây là cái bí mật mà thể hiện được cái sự giá trị thực sự của cái town này. I see. Then what, pray tell, is this town's true worth? The towering walls that rise up in all directions, the network of sloped waterways. This town appears as any other to my eye, but perhaps my gaze is untrained. It is the canals we will use. We shall pour flaming oil into them from above and burn our enemy out. Ta sẽ đổ dầu vào những cái rạch nước và đốt chúng á, kinh quá. Hỏa công. What in the... Benedict, have you gone mad? Do you see those hawk sculptures located throughout the town? Mấy con diều hâu. I do. They are the means by which the weapon may be activated, I presume. Indeed. Tearing them down will trigger a barrier to rise around the canals. After that, no one will be able to get in or out until the blaze subsides. You would burn people's homes. No, the very town itself, along with our foes. Just think of the lives that may be sacrificed. Nó sẽ đốt cả cái khu này, cái town này.
This is the path we have chosen. There's little choice left to us if we wish to survive. We must win whatever the cost. Prepare for battle. Thế sao tản dân vào trong ngày đấy? Trong thành ấy nhỉ? Đốt cả cái làng luôn đó. Must make ready for the Dutchy attack. The device should be somewhere in the town. Nói chuyện thêm. I understand that we prevail. Yes, still. I am confident that you lead us wisely in defense of our domain. I will take many years to rebuild the town. We must put down any threat to our enemies. I will offer them due compensation. We must prevail and rest assured that I will see that we do. Nộp chết hết rồi thì còn bồi thường gì nữa nhỉ? 150 GB. Mọi nhà dân lấy tiền, rất là hay. Pellet. Can be positioned here as well. Mình chặt cái này, nó sẽ chảy dầu đây này, cháy hết cả cái nhà này. It seems in order. Nên là mỗi cái hog này là nó sẽ đốt cái khu vực đấy ra. Chặt cái này là 3 cái nhà này cháy á, là cái vùng này. I have hope it would not come to this, but it seems we have no choice. Sao không di tản dân vào trong nhỉ? Ui trời mẹ, mà đốt mấy cái nhà này còn sống đấy, muỗi. Nè, Roland này. Mình sẽ báo thù cho Avora Icho. Let us aid you. I owe my life to you and all. Này là một cái con này này, 2 này. Nó sẽ đốt cái chỗ này, cái chỗ đằng trước này. Nó sẽ là có 3, 1, 2, 3. Đây là 2 này. Nên là cái trận chiến là nó sẽ ở cái chỗ này này. Là cái làng này cha luôn à. Trong làng này luôn. Quay cái nhà này. Nên là nó sẽ cháy 3 cái nhà này. Mình không biết là có cái gì để lút không nha.
Have you heard the news from Lord Vision? Này phản bội. You learn about the Lord Vision tension. Siêu viên. Mình biết là cái team bọn chó cái phản bội. Lord Royalty. Theory on Royalty. Nên mình vào rồi ta. Ở Tha Phúc đây này. Người dân trong làng đã được về và cư trú ở trong cái làng lâu đài. But we must ask you to move your store to secure the defense. Không biết là mình vào hết nhà nhỉ? Now we are able to trigger the device. Mình dọn hết chỗ này rồi. Mình thử review lại xem cái chỗ này nào. Đập chỗ nào. Mình phải nghiên cứu trước này. Ui, nó là ngay cái chỗ trước này luôn. Có một tí thôi. Nên là mình phải nhớ cái vị trí để nó chặt mấy cái chỗ này. Là sẽ có 1 này, 2 này, 3 này, 4. Chỗ này không có cái chỗ này. Mọ này sao? Mình nói chuyện hết rồi nhỉ? Này vẫn nói làm nhảm nữa. Mình nghĩ là mình có thể nói chuyện hết. Ta nhớ vào cái này. 1, 2, 3 này. Cái này auto save. Conclude exploration. Tiền. It's a duchy in the battle. How fare you, Benedict? My preparations are complete. I trust you're ready as well, my lord? As ready as I shall ever be. We have given ourselves every advantage that we can, my lord. Indeed we have. I only hope that it is enough. My lord, the Frosty forces are on the move. And so it begins. Our foe advances. Take up your positions, everyone, and be ready for the signal. Shall we, my lord? Yes. It is time. Căng quá. Cho nên nếu mà cái cốt truyện này mà làm theo kiểu 3D đã rất là đẹp. Mà nó đây là này nó 2D rưỡi. Nên là cái này cũng rất là hay, nó kiểu bây giờ mấy cái trò chiến thuật là nó sẽ không phải đầu tư quá nhiều vào cái animation ấy.
mà sẽ tập trung vào cốt truyện mà nó xây dựng cái bối cảnh là chính, cũng tương đối là hay. Level 10 này. Mình chả biết là nhân vật là mình là level mấy, level 9 ấy. Nên là nó hơi bị cao hơn so với level của mình tí ấy. Cũng chả có cái điều kiện để mà finish up ở gan ATP to an ally là như này. Gain 1 TP when you defeat enemy. Movement of true. TP là cái mẹ này. Mình không hiểu cái TP với TP cộng này. Mình xem thằng này nói đi. Là trước mỗi cái sự chọn là mình có thể mình xếp vào ấy, rồi sau mình xẻ ra nhiều cái mảnh khác mình chơi riêng ấy. Kiểu chọn cái lựa chọn khác. The sun's a harsh mistress, ain't she? If she sticks around much longer, my fields are apt to wither from the attention. I'd give my firstborn for a drop of rain. Aye, and it ain't just the crops water worse for wear. I'd cry over a lot, but naught but dust would pour from my eyes. Bọn hút phóc này có vẻ không được giàu lắm nhỉ. Toàn kiểu đất sỏi đá, núi. How pitiless, the caprices of nature. What grudge do the heavens bear to make the poor souls who tend the land suffer so? I would be remiss to let such suffering continue. If fate will show If you fate no will mercy. show you no mercy, then I shall. Này là kiểu pháp sư. You begged for even a single drop of rain. I shall give you more. Behold as I flood this desiccated land with Này nourishment. sẽ làm cho mưa. Tôi bảo mẹ. Huh? What's that the lady said? I believe she means to pull rain from a cloudless sky. Ha! I'd have more luck getting milk from a bull. You must tell me if you do. We're in sore need of a miracle. A pleasure as always to see you, my lord. You've come just in time. This lass is about to put on a show. I am called Dishonor. Allow me to banish the sun's cruel rays from your domain, that your people may see a measure of succor. Banish the sun? I wasn't aware it was in the habit of taking orders. Đây sẽ biểu diễn luôn. Tạo mưa. Hoành tráng ấy. Technina bitch. Will slap my ass like I was just born. Rain! Honest to goodness, rain! Hãy vỗ mông tôi. Nhưng mà tôi lúc mà vừa sinh ra. Kiểu rất là hay. Kiểu nói như kiểu mấy bọn ở quê. I've never witnessed a miracle Miracle like right this. Izana, was it? On behalf of my people, allow me to express to you my deepest gratitude. There is no need for such formalities. I seek only to alleviate the suffering of the downtrodden in any way I can. If it is not too bold of me to ask, do you have need of a humble shaman within your ranks? It would be an honor to serve you, my lord. Tales of House Wolfort's magnanimity have reached even my remote village. We would welcome you with open arms, and the honor would be entirely ours. Doubtless we will have occasion to call upon your talents sooner rather than later. Enzana. Biết là con này tham dự làm mưa này làm mẹ. Inspired by deeply held conviction, Enzana join your call. Alter the weather as well as summoning lightning will travel through the water. Bây giờ nếu mà trời mưa là có thể gọi xét à? Giật chết bằng kìa. Mưa thì không biết là dầu cháy thì nó có cháy không nhỉ? Nên chứng tỏ là quân vậy rất là đông rồi đấy, không phải là ít một tí nào. Chúng ta sẽ còn một số cái nói chuyện. Chắc mình nghĩ đây không phải nói chuyện, mình sẽ tần nhau luôn. Trước đây mình sẽ nhớ một chút.
Chơi được 2 tiếng rồi, chơi nhiều phết. Chơi đến hết cái đoạn demo này, trên đấy là demo này cũng chi tiết phết đấy, không phải là phần. Prepare to die. The battlefield is no place for children. I will have vengeance for my family and for my master. Prepare to die. Prepare to die. Empty threats from a pampered You will prince. see what true You might. will see what true might is. Avora. All's in place, my lord. Ready when you are. Very good. Very good. Now, to lure them where we want them and initiate the device. You are aware of what will happen next, yes? Yes. And I am prepared to make the sacrifice. With me, everyone! Nhưng vài người ra đánh nhau gì? All companies, advance! Leave no survivors! Chị này chém gió. Battle feature coordination attack you co-fencing mClassic to free enemy in play. Huge trigger trap from save return with the arrow. Mình sẽ sử dụng cái con chim này mình bay mình ấy vào ấy. Chúng ta sẽ có sử dụng một số cái combo thay vì là phải đợi nó đi vào mấy cái bẫy của mình. Coretin mClassic. Mình phải chọn nên là nó bị giới hạn về quân đội. Này con mình vừa tuyển Gorilla này, Cornelin là cái thằng này, hay là phép. Về cơ bản là mình full con mẹ team rồi, sau đánh ra chuyển lửa, zoom in zoom out này, change position này. Đường đi tương đối là ổn này. Mình không biết là có mình vừa tuyển 2 đứa nhỉ, mà sao không thấy xuất hiện đây, mà mình hết slot rồi sao? Đây con phù thủy deploy unit 9x9 này. Mình vẽ thừa 2 thằng. Common unit placement. Đổi kiểu gì nhỉ? Nhưng mà mình muốn đổi con khác. Unit placement. Chỗ này thôi, cái thằng quân sư này búp giáp tốt phết. Con này con hồi máu này, tanker này, fighter này. Thực ra mình nghĩ là mình không cần con Anna để làm con này này. Mình sẽ đổi cái thằng ấy mà. Không đổi được à? What the đâu nhỉ? Nó sẽ là có cái vuông này, X select unit to deploy. Nó có 9 rồi này, mắc con mẹ rồi này. Lúc nãy có thấy 2 đứa mà. Đây này. Deploy là A à? Đây bỏ đây này. Mình không cần con này làm. Mình cần cái thằng con này này. Đây là đánh phép à? Cái này kiểu như là support này. Advisor này. Thằng này là strategist, chiến lược gia. Mình nghĩ mình cần cái con này đánh phép.
Này nó sẽ có cái right of lining, classical brain. Fire will be extinguished and certain terrain will be indulging with water. Nên là con này nó sẽ giải hết cái lửa, nhưng mà nó sẽ là mưa này, nó sấm chớp ấy. Mình không biết là nó như nào, nhưng mình cứ nhớ demo version chúng ta sẽ begin the battle. Bọn rẻ sách. Wi-Fi trap. Destroy the hawk. Hai, ba, bốn. Charge. Nên là mình sẽ cần một số cái tanker chính, thằng Roland này. The town is surrounded, and enemies flood in by the moment. We knew getting into this that we'd be outnumbered, but victory's still in the cards if we're smart about it. I cannot bear the thought of sacrificing. But I make a caution choice. Must I make a callous choice for the greater good? Avlora, mark my words. I will send you to the depths of hell by my own hand. Anh muốn chết sớm. Here I come. Bây giờ cái bọn này nó còn trèo lên mái này, còn lại. Mình sẽ đốt cái chỗ này trước. Mình bay ra cái chỗ này. Let us pry out. Cái này xoay kiểu gì nhỉ? Này nó sẽ ra đây, mình búp cái giáp cho thằng này. Hoặc là hit một số cái đam nhỉ. Đó, thằng này nó có thể ra đây chứ. Thay chỗ nhau. Đây là lượt thằng này, thằng này. Hay là mình cho con này trước nhỉ? Ra đòn trước nhỉ? Thằng này sẽ ra cái chỗ này này. Cung. Flee while you have the chance. Để là giữ nguyên vị trí ấy, nó không đi đâu. Steel Bearer. The Maze. Shall we begin? Bây giờ mình có thể mình đốt cái chỗ này nhỉ? Này, mình phải chạy ra mình đốt chỗ này. Còn là dược sĩ. Era đốt. Di chuyển, nó vẫn đứng đây á. Now then, to work. Quarantine. Xem cái freezing của nó là tầm sao. Freezing tầm mấy ô này. Mình chạy ra đây này. Thực ra có khi là mình cũng không cần phải kích hoạt mình vẫn thắng ấy. Nhưng mà có khi đánh khéo vẫn thắng đấy. Chạy ra này.
Để nó chạy con mẹ nó hết rồi. Very well. The ritual of rain. Summon around rainstorm. Sao nói không nhà mình chảy à? Hay là lấy cái gậy gỗ đập vào người nó. Con này vô dụng rồi, con này không đánh được trưởng. For victory. Ok. Đúng là phải cháy sớm hơn. So House Wolford would set their own home ablaze to bring us down. Admire the desperation. Just admire the desperation. The wildfire has been successfully deployed. The town. How terrible. Ui, đã xuất hiện. General of Laura, the 2nd Regiment has arrived. Forward! Leave. Quail not at their numbers. Here I come. Đây là mình phải phá cột này. The Hawk. Đâu phải ra phá cái hốc này chứ. Đây, Blinding Arrow. Let us pry out their weakness. Chết rồi, thằng này nó bị quay rồi. Shield Bearer. Phải bút vào thằng này lên. Magic Death. Mình phải lùi lại nhỉ. From where shall we strike? Hop die. Đánh như muỗi. Bắn à. Khi mình xuống thấp. Face me if you dare. Con này móc lớp rồi. Ui dồi, Quizzical này. Maybe next time. Let me heal your wounds. Circle of Healing. Ác phết nhỉ. Nên là đúng ra là mình phải cho cái thằng cầm khiên ra đây mới đúng đấy. Để nó tanh cho cả team ấy. Mình dụ cái bọn này ra đây này. Đốt cái bọn này rất là phí nhá. Chả trúng thằng nào. Mình nghĩ là mà giết được 2 thằng đấy. Không hề hiệu quả một tí nào luôn nhưng mà. Ui. The 3rd Regiment has arrived. To think we need to deploy all our forces. You are a worthy foe, Wolford, but your fortune ends.
So, it falls to me. Mình phải đốt cái chỗ này. Thế là mình phải rút về à? Ngồi. Vua ai? Ui, sao frame đây nó rất ác nhỉ? I won't lose. Time to take flight. Mình phải kích hoạt cái này mới được. Đứng cái chỗ này. Cái này nó kích hoạt. Tạm thời bay ra đây này. Là bây giờ phải rút về luôn này này. Con chó này đừng móc lỗ mình. I'm the fool. Phép này rất là mạnh. Mẹ vẫn trong tầm chém của con này à? Bắn cung đi lên này. Behold true power. Ritual of Rain. Này mình thử để mưa, mình không rõ là cái effect của nó như nào. Ritual of Rain. Seal Slam. Let us pry out their weakness. Này cầm gậy. For the honor of House Wolford. Để bảo vệ cái hông của thằng này. Charge Strike. Úi giời. Chết rồi, nó chém chết con này rồi. Ui, con này chết luôn này. Tôi bỏ mẹ con này chết luôn rồi này. Tự nhiên nó xuất hiện một đống, khó chịu thế. I won't lose. Nên mình phải rút về chỗ này. Mình tắt cái này kiểu gì nhỉ mẹ? Để nhìn cái map. Double rush. This battle is ours. Nên là cái lừa này nó cứ linh ta linh tinh, mình không hiểu là như thế này. Con này sắp chết rồi này. Ủa, bây giờ con này không biết là di chuyển đâu để còn sống. Mình phải di chuyển ở đây. Dạ. Sẽ di chuyển. Sẽ lại búp cho con này làm cái gì? Ui giời. Mẹ này. I'll take you on. Đúng là phải cho thằng kia này đứng ở mấy cái chỗ địa điểm này mới đúng đấy.
Con này là chết mẹ luôn. À, bọn ấy đi chậm mà may quá. Where was I? Yes, very effective. Let us try out their weakness. Nên mình phải bảo vệ con này, không phải toi mẹ luôn. Không bút được cho team mình nhỉ? Trên này không có đứa nào mà đánh tanker tự nhiên nó hiện mẹ mấy con ở trên kia, rất là khó chịu. Toàn bọn support ở trên này mẹ, thế khốn nạn. I fight for peace. We can win this. I will do what I must. My time is now. Creature of Raining. Ôi mẹ không đánh được set này. Ôi vãi nhái. Mình không hiểu là mấy cái chấm chấm ấy là cái gì. Hay là nó phải lưu thêm mấy lượt đấy sao? Ồ vậy. Tưởng nó đánh được set vào ra. Ôi vớ vẩn thế chứ. Bây giờ làm sao mà ấy được nhỉ? Ôi con này xuất hiện làm gì phí. Chỗ này sẽ đốt hết cả đoạn này. Con này vô dụng rồi, chả được cái mẹ này. Ôi cái đoạn này là mẹ sao thằng này bắn chết cả lũ này luôn. Ôi con này té con mẹ đi, cái gì té đi. Thằng đấy chả được cái mẹ này. Siêu bearer. Back at you. For my kith and kin. Nó bắn chết con kia rồi. Ui rồi. I ain't that slow. Avora. Nên là mình cần cái thằng khiên tanker đứng ở chỗ này này. Mình phải rút thằng Roland này về trên này. Nên là đúng rồi, mà team mình cứ đứng con mẹ chơi hết ở trên này tốt này. Chả phải đi xuống làm gì. Cái nhà này là cái đoạn này rất là dở nhá, là nó tập trung ở chỗ này nhiều nhưng mà mình không đốt được cái đường này của nó. Mẹ. Nên là rất là vô dụng cái đoạn này. Nên là như cả mấy cái bài này là mình phải chơi qua chơi lại một lúc ấy, hoặc là một ít ấy, để mình biết được cái hướng ấy của nó. Con chó này là bắn bố này. Lecture. I will fight to my last breath. Kiếm sĩ nó chém chết mấy con này luôn. Úi dồi nó chém. Nên là cái trò này bắn cung rất là lợi nhá. Trò này bắn cung rất là kinh khủng luôn, nó vẩy rất là xa rồi. Ôi biết thế thì chả cần cái con kia làm cái gì. Gọi mưa rồi vô dụng. Ôi, cái thằng này mẹ sao bị quay à.
calls for a drink. I see a path to victory. Mình phải lùi đây, không có lựa chọn nào khác. Very well. À, bây giờ có lightning rồi này. Là khả năng phải chơi lại đó. Truyền điện này. Mình muốn giật mấy cái chỗ thì nó lại không cho mình giật, mẹ bố. Giật đây thì mình thì con này cũng chết mẹ luôn. Hay. Nên là đúng ra là mình không nên xuống cái thang ấy hả? Rồi quân mình quay trở lại là rất là mất thời gian. Từ từ, chắc là mình sẽ chơi lại một tí nhé. Cái suspend này. Real quick save data and return từ để là gì mình thử ra. Nếu mà cái thằng nào đánh thì như nào? Enter. Thử xem cái thằng nào đánh cái này sao? Cái code này sao? Nó dập lửa luôn đấy ta. Ui dồi, nó tần chết. I cannot lose. Nên là chắc là mình phải chơi lại. Set the ground on flame. Blazing chain. It worked. My turn. Ôi chạy con mẹ về này. Ôi cả lũ nó quay thằng này. Không cứu được cái thằng ấy này. Rồi ok mình sẽ chơi lại cái bài này. Suspend này. Rồi mình sẽ load lại cái đoạn này.